khổ lại cho chính mình. So that's why, because we attach to those kind of self interest, self-centering, we bring our suffering. Nên chúng ta có thể so sánh, có thể so sánh là tại sao hồi tuần trước, hồi tháng trước, mình ăn đồ ăn ngon quá, mà hôm nay đó mình bị nhức răng, mình đương nhiên mình ăn không được, mình bực tức. So again, for example, we may compare that, let's say, in the past couple of weeks we still enjoy our food, but now because we have the toothache, so we cannot enjoy the food anymore. With that kind of comparison, we bring the suffering to ourselves, but we could not recognize that things are changing, and also this is no real self. Cộng thêm không phải chỉ mình nữa, mà mình còn có thành kiến với người khác. Mình nhìn người ta như chúng tôi thường trình bày, nhìn người ta năm trước, tháng trước, ngày trước cũng giống như hôm nay, và thực sự không phải. Chính bản thân chúng ta cũng vậy, và chính bất cứ người xung quanh cũng vậy. So because of the attachment to the ego, we think that we have that kind of solid ego. That's why we think that there is a solid people there. They in the past, if they were bad people, if they were criminals, and now up to now we still think that they are criminal and they make great bad karma again. But again, people minds are changing moment by moment. One moment they may be good person, another moment they may be bad, and friends change into foe. Friends can change into enemies, and vice versa, enemies can change into friends, from moment to moment. Nhưng chúng ta thấy đó, do cái sự chấp ngã cho chính mình, và chúng ta cũng chấp người khác. Rồi chúng ta nghĩ rằng những cái người xấu đó, họ cũng là xấu trong quá khứ, hiện tại cũng xấu, và trong tương lai cũng xấu. Mà thực sự con người vừa thân, vừa tâm, vừa cảm thọ, vừa tư tưởng, nó thay đổi từng giây từng phút ha. So we recognize as again the physical body as well as the mentality are changing moment by moment. There's no real self that we used to think. Cho nên khi chúng ta có cái suy nghĩ như vậy đó, chúng ta nghĩ rằng mình có một cái tôi, cái bản ngã chân thật. Cái tôi này không có bị ảnh hưởng bởi cái gì cả. So again, we may think that we have this kind of ego, this kind of self that is stand separately from others. Nothing can influence, can affect, or can impact into this self, but actually that is not reality. Đương nhiên điều đó là điều không tưởng, không thể nào mà có thực ha. Vì chúng ta đó sống đây, việc mà ăn uống chúng ta, ngủ nghỉ chúng ta, làm việc của chúng ta, ăn học chúng ta vân vân, đều cũng có sự ảnh hưởng bởi những người xung quanh, bởi những người trong gia đình, trong cộng đồng và ngoài xã hội. So again, we are influenced by others, especially in our families, in our community, in our society, in every aspect of life, regardless of the way we live, the way we talk, the way we work, the way we study, and so forth. We have that type of influence among ourselves. Ví dụ như có một đứa bé chẳng hạn ha, có thể là biếng học đi, nhưng mà nhờ cha mẹ khuyến khích, nhờ cha mẹ dạy dỗ, khuyến tấn, cũng như anh chị em vân vân hay bạn bè khuyến tấn vân vân, cho nên đứa bé đó từ từ mới cố gắng siêng học rồi thành danh thành tài. So like a student, probably he may be lazy at first, but later on, because of the encouragement or guidance from the parents, or the siblings, or the teachers, and so forth, eventually that student may be a good student, an excellent student, because of those encouragement or guidance from others. Cho nên
cái sự sống của chúng ta nó ảnh hưởng với nhau. That's why we live among each other and we have those influence with each other. Và ngược lại cũng vậy ha. Một đứa bé ha, đi học siêng năng nhưng mà nếu gặp bạn bè xấu, rủ chơi cờ bạc rượu chè vân vân, rồi từ nó bỏ học, cũng bị bạn bè lôi kéo theo đường xấu. Again, in other hand, if the students have some bad friends and they receive bad influence from those friends, they may give up education. They may involve in some kind of illegal activities like taking drugs, gambling and so forth, and they may go down south. Nên nó đối với chúng ta sống trong cái cuộc sống như vậy có sự hỗ tương với nhau, chứ không phải là sống riêng biệt, cũng có một cái cá thể riêng biệt. And so again, we live together, we have all kind of influence with each other. It's just no single cell. No, there's no way for us to live or to stay by ourselves. Nhưng mà đối với chúng ta vừa bên ngoài cũng vậy, và chính bên trong chúng ta nghĩ rằng những cái lúc mà chúng ta có những cảm thọ vui, cảm thọ buồn, những suy nghĩ của mình vân vân, mình nghĩ cái đó là những điều suy nghĩ của mình, những cảm thọ của mình. Nhưng mà thực sự chúng ta đã học qua rồi, Đức Phật Ngài nhắc những cảm thọ đó, những tư tưởng đó, những cái quyết định đó cũng thực sự nó không có chắc thật, nó có thể thay đổi. Again, for our feelings, whether we have good feeling, bad feeling, whether we have good thinking, a bad thinking, good decision, a bad decision, and so forth. Again, there's no solid base there. They may be changing movement by movement, depend upon how we views, how we have our own knowledge, how we are influenced by others, and so forth. Cho nên mình phải hiểu cái điều đó ha. Bằng không mình nghĩ rằng mình là cái người chắc thật ha, và cái tôi là cái tất cả, mình làm tất cả vì cho mình đứng độc lập, đứng riêng rẽ. Otherwise we may think that yes, we are center of the universe, whichever things that we do, we always do things for ourselves, and we don't care for other people because we separate from them. But again, it's not true. So we need to think about others. We need to recognize how we influence others and vice versa. Nên khi chúng ta hiểu được như vậy đó, thì chúng ta mới thấy được là cái vấn đề là khi còn chấp ngã thì chúng ta càng đi xa cái bản tâm chân thật của mình, càng dễ tạo nghiệp hơn nữa ha. So if we attach to the ego, to the self, again, we go far away from our good nature, a pure nature. Of course, it's easy for us to create the bad karma too. Rồi ngay cả khoa tâm lý học Tây phương ha, họ cũng phân tích cái bản ngã này đó, 3 phần. Một phần gọi là ID, một phần gọi là super ego, một phần gọi là ego. Thì do một cái nhà tâm lý học, ông Phat đó, ông develop cái theory này như vậy đó. So in the Western psychology, the psychologist Phat, he developed this kind of theories. The first one he mentioned about the ID. ID just represent the theory that's like I want something now according to the instinct of a particular person. And the next one is the simple ego, and it's like a morality that already break, that has stopped from that kind of instant craving. For example, they may have the thought that, oh, for us, we're not supposed to do those things. But the last one, what they call ego, is talk about
to balance between the ID and the super ego. That, for example, they may say, "Oh, maybe I can find a compromise between the ID and super ego." Thì theo ông Fred thì đó, nhà tâm lý học thì đó, ông chia ra ba phần. Là cái phần đầu là ID, là nói về những gì mà ước muốn của con người, cái sự mong muốn, ước muốn của con người ha. Nói tôi muốn cái này, tôi muốn cái nọ, tôi muốn bây giờ. Và nhưng mà có cái phần thứ hai ông ta chia ra là super ego, tức là cái bản ngã, siêu bản ngã. Thì nói về cái vấn đề là về luân lý, nói cái việc đó không nên làm. Và cái thứ ba đó là ego, là cái bản ngã. Cái bản ngã nói rằng tôi có thể dung hòa giữa cái sự mong cầu và cái tiêu chuẩn mực. For example, if we see something that we like, right? Instantly we want to take, but of course the super ego may say no. We're not supposed to take things if they are not given to us. And of course, for the ego, they may say, okay, if you like that, if we would like that, we can spend money to buy those things. That's make compromise between the ID and super ego. Ở đó là cái cách mà người Tây phương họ phân tích ra cái sự chấp ngã cái bản ngã con người từ ID, super ego với lại ego là chỗ đó đó ha. So that is according to this Western psychology. Rồi cái phần kế nữa đó, theo đạo Phật á, bên cạnh cái sự gọi là câu sanh chấp ngã, có nghĩa là sự chấp ngã từ những đời tiền kiếp, đời vô thủy, nó nằm trong thức lợi gia và nó kéo dài đến bây giờ. Thì again, like we just study, the attachment to ego that's been influenced by our attachment since the past life, a limitless past life, and we have accumulated that kind of attachment, and we store that kind of information in our alaya, our storage consciousness, and it still carry on this lifetime. That's we just learned recently. That's why we think there's some solid cell there. There's some solid ego that's separate from others. That's why we attach to our ego, to attach to ourselves. Được phần thứ hai là phân biệt ngã chấp, cái sự ngã chấp do mình phân biệt, mình kỳ thị vân vân. So the next one, what we call the attachment because of discriminations. Do gì? Do chúng ta được cha mẹ dạy dỗ, hay là được hướng dẫn, hay là bị ảnh hưởng của xã hội, vì một cái phong tục nào đó vân vân. So again, this type of attachment to the ego, what we call discrimination, we got this type of attachment from our families, our communities, our society, and so forth. Có những cái sự vô chính chấp ngã đó là do cái sự nhồi sọ, do cái sự hướng dẫn liên tục của người đi trước, của xã hội, của truyền thống, của văn hóa. So what we call the doctrinally based unawareness, that's come from the informations that people pass to us, the people want us to follow their ways of life and so forth. Cho nên quý vị thấy đó, khoa không nói vấn đề chính trị gì cả, mình nói vấn đề về kinh tế về văn hóa đó. So of course we don't need to talk about politics. Let's talk about economies, let's say the market, how they advertise a product,
and those products might influence our thinking. Cho nên lấy ví dụ như bây giờ chẳng hạn có những công ty họ quảng cáo những cái món đồ, những cái sản phẩm của họ, họ quảng cáo là phải cần có những món đồ này, những cái sản phẩm này thì mình mới sống vui, mình mới hạnh phúc, mình mới hưởng thụ cuộc sống được ha. So again, there's all kinds of advertisement from big and small companies that may indicate that if we buy those products, we may be happy. Otherwise, we may be suffer. Again, they indoctrinate our mind, and eventually we get used of those products. Thì giờ để chúng tôi dành vài phút xin chịu cho quý vị coi ha một cái đoạn này đó ha, để thấy rõ là tại sao mà chúng ta đôi khi có những cái điều mà chúng ta bị ảnh hưởng bởi những cái suy nghĩ ha, những cái điều mà người khác muốn dẫn dắt mình ha. So again, let me show you a short video clips that talk about how people, that the big companies may indoctrinate us through their advertisement of their product. Đây là họ quảng cáo ha. Quảng cáo lúc nhỏ đó ha, lúc nhỏ là uống sữa ha, uống sữa từ từ mới lớn, rồi uống sữa bò vậy đó, từ từ mới lớn dần ha. Từ lúc nhỏ ha, đến thiếu niên, đến tráng niên ha. So again, you see this ad, they want to advertise this type of milk that help people health since they were young until the time that they grown up. So depend upon this type of drinking, people could grow up. So this type of advertisement that affect to our mind how we choose the product. Quý vị thấy đó ha, còn rất là nhiều ha, rất nhiều cái dữ kiện ha, rất nhiều cái advertisement, quảng cáo mà ảnh hưởng chúng ta hàng ngày, hàng giờ, hàng phút, hàng giây, trong internet, trong TV, vân vân. So again, there's all kinds of advertisement that try to persuade us, that try to convince us that we need to buy those products so that we can be happy, so that we can be healthy and so forth. Nên chúng ta thấy có rất là nhiều cái sản phẩm ha, mà những công ty lớn họ muốn dân chúng mua, thì để được nhiều người mua thì họ quảng cáo ha, quảng cáo những cái điều đó, những cái sản phẩm đó rồi mình phải cần để mà sống, cần để mà mình mạnh khỏe, cần để mà mình hưởng thụ cuộc đời, vân vân. Để chi? Để họ bán được nhiều và được lợi lạc được nhiều. So again, their purpose is to sell more products. That's why they can get the profit from selling those products. And again, in order to sell the products, they need to advertise. And this kind of advertisement has been ingrained in our mind, especially in our society nowadays. Rồi đó, ngoài xã hội và ngay cả trong gia đình cũng vậy ha, cũng có những cái lề lối, có cách thức, có cái văn hóa, có truyền thống mà ảnh hưởng đến cuộc sống của mình. Again, even within the families, where we influenced by our parents, by siblings, by our relatives and so forth.
and eventually those informations become part of our knowledge, or those habitual patterns become part of our habitual patterns too. Lấy ví dụ như trong gia đình ha, như là truyền thống Á Đông ha, nếu mà mình không có hiểu đạo nhiều, khi mà sanh con trai ra đó, giết gà giết heo để đãi khách ha. Like in the Asian traditions, if we don't care much about the karmas, let's say some parents, they just have a son, so they celebrate that kind of birth by killing the pigs or killing the chicken for the guests to come. Và ngay cả trong xã hội đó vào những ngày lễ lớn, như kể cả ở Mỹ chẳng hạn, ngày lễ Thanksgiving là con người dân chúng phải ăn gà tây chẳng hạn, Tết phải đốt pháo chẳng hạn. So in the society, we get used of follow certain patterns, certain festival, certain traditions. For example, during Thanksgiving holiday, many people consume turkeys, and of course millions of turkeys were killed on that particular day. And the New Year's, we enjoy the fried crackers, for example. Và trong xã hội cũng vậy chúng ta cũng bị nhồi sọ về chính trị trên báo chí trên những cái mạng xã hội, TV và vân vân. So again, we were indoctrinated by politics, by advertisement, by news, television, and so forth. And that's why we build up those kind of habitual patterns of views based upon those advertisements, those teachings, those informations, those traditions, and so forth. And that's become part of our life. Cho nên khi chúng ta hiểu được như vậy đó, thì chúng ta mới thấy rằng là những cái tư tưởng của mình, những cái suy nghĩ của mình, cách nhìn của mình, vân vân, cũng bị những cái người xung quanh ảnh hưởng theo truyền thống văn hóa vân vân. So again, we recognize that whichever thing we think, the knowledge we have, and so forth, sometimes they were influenced by others. Nên nhất là cái thế hệ trẻ ở Mỹ đây nhất là con cháu chúng ta, con cháu người Việt hay người Asian hay bất cứ người dân sắc tộc nào qua xứ sở khác, như là qua Mỹ, qua địa phương này, dễ dàng bị đồng hóa bởi văn hóa mới đó là chuyện đương nhiên rồi. So again, like the young people who were born or grown up in this country, if they are Asian people, if they are immigrants, and so forth, it's easy for them to be assimilated by the new society, by new conditions, traditions they live in here. Of course, it's common sense because they go to school every day. They interact with the local people, with the people surrounding them. It's easy for them to have those kind of influence, and of course, eventually they become those informations or knowledge or habit become part of their life. Cho nên những cái điều đó, những gì mà các em nhỏ, các bạn trẻ nhỏ làm ăn buôn bán ngoài đời, tiếp xúc với người dân bản xứ vân vân, thì cũng chịu những ảnh hưởng chung quanh, ảnh hưởng của những người dân bản xứ, đó chuyện bình thường thôi. Để ví dụ như đi ăn đám cưới đó phải mặc cái loại đồ nào, đi đám ma phải mặc đồ đen vân vân. So for example, if they go to wedding ceremony, they are party, or they wear certain types of clothes, or even when they attend the funeral service, they wear the black clothes or uniform and so forth. Cho nên chúng ta thấy là những cái dữ kiện đó, những cái phong tục tập quán đó cũng ảnh hưởng đến con người, nên cái sự suy nghĩ của mình, cái cách sống của mình
cũng chịu những ảnh hưởng xung quanh đó. So again, those informations were absorbed by us and they become part of our life. Because when we interact with other people, we consume those information, we gather those information, we store those information, and again, those information eventually become part of our knowledge. Cho nên mình phải hiểu được điều đó ha. Và nên đối với mình mình phải nhìn rõ đó, chúng ta sống gọi là cái duyên lành thiện với nhau hoặc là nghịch với nhau, và những cái duyên hỗ trợ với nhau, thuận và nghịch như vậy đó. So again, we live together on this earth. We live in the society, community, and family, and so forth. We influence each other, whether it's in good way or in the bad way, whether it's in the negative way, in the positive way. Cho nên không có một cái bản ngã chân thật nào từ trong tâm thức của mình cho đến bên ngoài. So again, there's no real ego that we could define, no self that we could find that's solid, that's separate from others, because the things that forms our personalities, our characteristics, that come from the knowledge what we learn from parents, we learn from the school, and interaction with other people and so forth. That's form ourselves. Cho nên những cái gì mà chúng ta đã từng học từ cha mẹ, từ ông bà, từ thầy cô giáo, từ bạn bè, vân vân, từ những cái điều chúng ta học đó, những điều chúng ta hiểu đó, chúng ta tiếp thu những điều đó thì nó trở thành cái tập tánh của mình ha, cái tánh khí của mình, vân vân. So for example, for the Vietnamese people like us, we like to eat rice. Wherever we go, we would need to eat rice, and we look for Vietnamese or Asian food, and vice versa for American people. Let's say they go to Asia, they go to Vietnam and so forth. They look for McDonald's, Burger King, because they get used of those food already. That's part of their life. Nên chúng ta thấy đó ha, như nãy giờ chúng tôi trình bày đó, không có một cái bản ngã chân thật nào từ trong thân của chúng ta, trong tâm chúng ta, ở hoàn cảnh môi trường xã hội chúng ta. Và cái điểm chính mà chúng tôi muốn nói đây trước khi dừng hôm nay đó, tại sao mà Đức Phật Ngài nhấn mạnh là không có cái bản ngã chân thật nào, để chi? Để chúng ta không có bám víu, để chúng ta không có bị đau khổ về cái sự chấp ngã đó. Rồi không phải Đức Phật đã phá cái bản ngã đó rồi thôi, Ngài còn dạy chúng ta về gọi là cái chân ngã mà chúng tôi muốn nói, muốn nhấn mạnh có thể trong tuần tới ha. So again, the Buddha mentioned that this type of self, whether it's related to our physical body, to our mentality, to our possession and so forth, there is no real self. And again, why the Buddha remind us that there's no real self with those things? Because he wants to show us the true self. That's I'm going to talk next week. Nên đối với người Phật tử đó, nếu mà chúng ta không có hiểu được lý tại sao mà Đức Phật Ngài nói về cái lý vô ngã này, mà mình nghĩ rằng nếu mình không có ngã thật ở đây đó thì mình sống cho ai, sống làm gì? So again, if someone has misconception about this type of principle, the detachment from the ego, so they may say, oh wow, if there's no ego, so who are we? So why you need to live here? Why you need to do certain things and so forth? Yes, these things we discuss next week. So để tuần sau chúng tôi sẽ nói rõ lại những cái điểm này. Chúng tôi nghĩ rất